Ok, chào mừng các bạn đến với video tiếp theo trong chuỗi video học từ vựng. Hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề du lịch. Tourism. 1. To be thronged with tourists. Chật ních khách du lịch. Meaning. Refers to the situation of a place having a great number of visitors, crowded or considered together. Sử dụng khi nói về một địa điểm có nhiều khách du lịch tập trung lại một chỗ. Example. At weekends, London in particular is swarming with tourists, and certain areas of the city, such as Oxford Street and Covent Garden, are thronged with visitors. Vào cuối tuần, cụ thể ở London, có rất nhiều khách du lịch và một số khu vực trong thành phố như phố Oxford hay là vườn Covent thì chật ních người. 2. To swarm with tourists. Đầy những khách du lịch. Meaning, when people swarm somewhere, they move there in a large group or in large numbers. Chỉ những trường hợp mà khách du lịch tập trung theo một nhóm đông người hoặc là di chuyển với số lượng lớn tới một địa điểm nào đó. Example. During the summer, the little seaside town is swarming with holiday makers. Vào mùa hè thì thị trấn nhỏ ven biển đầy những vị khách tới nghỉ mát. 3. Family outings. Dã ngoại gia đình. Meaning family excursions for pleasure. Những chuyến đi thám hiểm với cả gia đình nhằm mục đích giải trí. Example. It's time to give your child a bigger world to discover by lining up a few fun family outings that are tailor-made for the little ones in your life. Đã tới lúc cho con của bạn khám phá thế giới rộng lớn bằng cách tổ chức một số chuyến dã ngoại gia đình. Những chuyến đi đã được thiết kế để phù hợp với trẻ nhỏ. 4. Backpackers. Khách du lịch ba lô. Ở Việt Nam chúng ta hay gọi là Tây ba lô. Meaning people who travel on holiday carrying all their equipment and clothes in a backpack, like a large, very strong bag which they carry on their back. Chỉ những người du lịch mang theo tất cả những dụng cụ, quần áo trong một chiếc ba lô, một cái túi rất to họ đeo trên lưng. Example. London has cheap accommodation for backpackers who don't have much money to spend on hotels. London có những phòng nghỉ giá rẻ cho khách ba lô, những người không có nhiều tiền để ở khách sạn. 5. To break the bank. Dùng hết sạch tiền. Meaning to use up all one's money or to cost too much. Dùng hết tiền, ám chỉ một thứ gì đó quá đắt. Example. Having a winter vacation in the sun without breaking the bank is a dream come true. Có được một kỳ nghỉ đông dưới ánh nắng mặt trời mà không phải chi nhiều tiền bạc, đó là một giấc mơ có thực. 6. Motion or travel sickness. Say tàu xe. Meaning to recover from motion, travel, sickness, which is caused by repeated unusual movements during traveling. Trạng thái say xe rất là khó chịu. Example. During long car or bus journey, she often suffers from motion sickness. Trong những chuyến đi dài bằng ô tô hay xe bus thì cô ấy thường bị say xe. 7. To hurt tourism. Gây ảnh hưởng, tổn thương tới ngành du lịch. Meaning to have negative impacts on tourism. Ảnh hưởng tiêu cực đến ngành du lịch. Example. A weaker dollar could hurt outbound tourism. Đồng đô la yếu có thể ảnh hưởng xấu tới du lịch quốc tế. 8. The height of the tourist season. Cao điểm mùa vụ du lịch. Meaning the time of year when the greatest number of people visit a place and when the prices are at their highest. Một thời điểm trong năm khi mà một lượng khách tới du lịch tại một nơi là cao nhất và giá cả cũng vậy. Example, midsummer in the UK is normally the height of the tourist season. So remember to book a hotel in advance. Mùa hè tại Vương quốc Anh thường là đỉnh điểm của vụ du lịch,
cho nên hãy nhớ đặt trước phòng khách sạn. 9. To experience phenomenal growth, Đạt được sự tăng trưởng ấn tượng đáng kinh ngạc. meaning to experience an extremely successful or special development, especially in a surprising way. Phát triển một cách cực kỳ đặc biệt, thành công và theo một hướng bất ngờ. Example, in recent decades, there has been a substantial diversification in international tourism destination, and many developing countries have experienced phenomenal growth in tourist arrivals and receipts. Trong một vài thập kỷ gần đây thì có một sự đa dạng hóa đáng kể về các địa điểm du lịch quốc tế và nhiều quốc gia đang phát triển đã đạt được những tăng trưởng lớn về lượng khách du lịch và các khoản thu từ du lịch. 10. To book, Đặt chỗ meaning to reserve something such as a hotel room or a ticket. or a ticket. Đặt trước thường là vé hay là phòng khách sạn. Example, I'd like to book a table for 2 at 8 p.m. this evening, please. Tôi muốn đặt bàn cho 2 người vào lúc 8 giờ tối nay. 11. A boost to tourism, Đòn bẩy cho du lịch. meaning the act of improving the development of tourism. Sự cải thiện phát triển của du lịch. Example, the new train service will enable visitors to reach the resort and provide a boost to tourism in the area. Dịch vụ tàu hỏa mới sẽ cho phép khách du lịch tới thẳng khu nghỉ dưỡng và cung cấp một đòn bẩy để phát triển du lịch khu vực này. 12. To plague something, Gây tổn thương. meaning to cause worry, pain, or difficulty to someone or something over a period of time. Gây lo lắng, đau đớn, khó khăn cho ai đó trong một khoảng thời gian. Example, tourist hotspots are also plagued by problems like theft, begging, and drug abuse. Các điểm nóng du lịch cũng bị tổn thương do những vấn đề như trộm cắp, ăn xin và thuốc viện. 13. Ecotourism, Du lịch sinh thái. meaning organized holidays which are designed so that tourists damage the environment as little as possible. Những chuyến du lịch được thiết kế với mục đích giảm thiểu tối đa những tác động xấu của khách du lịch đến môi trường. Example, ecotourism will become increasingly popular in the future as more and more people become aware of the need to protect the environment. Du lịch sinh thái sẽ trở nên phổ biến hơn trong tương lai vì ngày càng có nhiều người có ý thức bảo vệ môi trường. 14. To be rewarded by a Được chiêm ngưỡng một cảnh hùng vĩ. vista, meaning to see a view, especially a beautiful view from a high position after a hard time. Được chiêm ngưỡng một cảnh tượng xinh đẹp, hùng vĩ từ một vị trí trên cao, khó khăn mới có thể tới được. Example, after a hard climb, we were rewarded by a picture postcard vista of rolling hills under a deep blue summer sky. Sau khi vất vả trèo lên đỉnh, chúng tôi đã được chiêm ngưỡng cảnh tượng đẹp như trong tranh của ngọn đồi dưới bầu trời xanh thẳm của mùa hè. 15. To have a thirst for something, Khao khát được làm gì? meaning to have a strong desire for something. Khao khát mãnh liệt. Example, he has been all over the world, but he still has a thirst for seeing new places and enjoying new experiences. Anh ấy đã đi khắp thế giới, nhưng anh vẫn khao khát được đặt chân tới những mảnh đất mới lạ và tận hưởng những trải nghiệm mới. 16. To have a whale of a time, Có một khoảng thời gian vui vẻ. meaning to have an exciting or fun time. Example, we had a whale of a time at Nevan Bay Resort. Chúng tôi đã có một khoảng thời gian vui vẻ tại khu nghỉ dưỡng Vịnh Ninh Vân. 17. A package holiday, Kỳ nghỉ trọn gói. meaning a holiday that is organized by a company at a fixed price, including cost of a hotel, travel, etc.
Một kỳ nghỉ được tổ chức bởi một công ty với giá cố định, bao gồm cả giá phòng khách và giá cả đi lại. Example, package holidays to Spain started to become popular in the UK in the 1960s. Du lịch trọn gói tới Tây Ban Nha bắt đầu phổ biến tại Vương quốc Anh vào những năm 1960. 18. To sunbathe, Tắm nắng. meaning to sit or lie in the sun in order to get brown or to get a suntan. Nằm hoặc ngồi dưới ánh nắng mặt trời để có làn da nâu. Example, I don't like to sunbathe when I go to the beach, so I spend most of the time swimming in the sea. Tôi không thích tắm nắng khi đi biển. Hầu hết thời gian thì tôi đều đi bơi. 19. To put to the test, Thử thách. meaning to see what someone or something can achieve, to find out how good someone or something is. Thử xem ai đó cái gì có thể đạt được tới đâu, khả năng như thế nào. Example, adventure tours put my survival skills to the test. Những chuyến đi du lịch mạo hiểm giúp tôi thử thách các kỹ năng sinh tồn của mình. 20. To get away from it all, Thoát khỏi cuộc sống hiện tại. meaning to have a holiday in a very quiet place where you can relax. Có một kỳ nghỉ tại một nơi vô cùng yên tĩnh để các bạn có thể hoàn toàn thư giãn. Example, tourists have always traveled to natural areas of beauty to avoid the noisy crowds and to get away from it all. Du khách thường tới những địa điểm có cảnh đẹp tự nhiên để tránh khỏi những đám đông ồn ào, thoát khỏi nhịp sống vội vã thường ngày. 21. The holiday of a lifetime, Một chuyến du lịch nhớ đời, meaning a special holiday that you are unlikely to repeat. một chuyến đi mà không dễ gì có thể gặp lại. Example, he is planning the holiday of a lifetime to see pandas in China. Anh ấy đang lập kế hoạch cho một chuyến đi du lịch đáng nhớ để đi xem gấu trúc tại Trung Quốc. 22. A wildlife safari, Chuyến đi thám hiểm hoang dã, meaning a holiday, often in Africa, to see wild animals. một kỳ nghỉ thường là ở châu Phi để xem động vật hoang dã. Example, the company organizes wildlife safaris in Africa to see lions and elephants in their natural habitats. Công ty tổ chức những chuyến thám hiểm hoang dã tại châu Phi để xem sư tử, voi trong môi trường sinh sống tự nhiên của chúng. 23. A charter flight, Chuyến bay thuê bao, meaning a cheaper form of flying than a normal airline. một dạng bay rẻ hơn các hãng bay thông thường. Example, there are now charter flights to most tourist destinations, costing half the price charged by some companies. Hiện nay có chuyến bay thuê bao hầu hết đến các địa điểm du lịch, được một số công ty tính một nửa giá phí. 24. A holiday resort, Khu nghỉ dưỡng du lịch, meaning a place where lots of people go for a holiday. nơi có nhiều người đến nghỉ dưỡng. Example, if you like to lie on the beach, Thailand offers some very popular holiday resorts. Nếu như mà bạn thích nằm thư giãn trên bãi biển, thì ở Thái Lan có rất nhiều những khu nghỉ dưỡng nổi tiếng. 25. Out of season, Không phải mùa vụ, meaning not in the main holiday period. không phải mùa vụ du lịch chính. Example, if you plan to visit Vietnam out of season, make sure that you avoid the monsoons. Nếu bạn định tới Việt Nam mà không phải là mùa du lịch, thì hãy chắc chắn rằng bạn tránh được thời gian gió mùa. 26. Self-catering, Tự phục vụ, meaning a holiday where you supply your own food. một kỳ nghỉ mà bạn tự lo lắng cho việc ăn uống của mình. Example, to save money, my parents prefer to take self-catering holidays in a holiday apartment and cook their own meals. Để tiết kiệm thì bố mẹ tôi thích đi du lịch theo kiểu tự phục vụ trong những căn hộ du lịch và tự nấu ăn.
27. To go sightseeing, Đi tham quan, meaning to look around the places that tourists like to visit. đi và ngắm nhìn những nơi mà du khách thích tới thăm. Example, if you go sightseeing in Paris, be sure to see the Eiffel Tower, the Louvre, and the Palace of Versailles. Nếu như bạn đi tham quan ở Paris thì nhất định phải đến thăm tháp Eiffel, bảo tàng Louvre và cung điện Versailles. 28. A breathtaking view, Cảnh đẹp đến ngạt thở, meaning an extremely beautiful view. cảnh đẹp vô cùng. Example, from the top of the mountain there is a breathtaking view of the coast. Từ trên núi có thể nhìn thấy cảnh đẹp dọc bờ biển. 29. A city break, Kỳ nghỉ ngắn ngày, meaning a short holiday in a famous tourist city. một kỳ nghỉ ngắn ngày đến một thành phố du lịch nổi tiếng. Example, if you are planning a city break in Sydney, visit the Opera House and the famous Bondi Beach. Nếu mà bạn định đi du lịch ngắn ngày ở Sydney thì hãy tới thăm nhà hát opera và bãi biển Bondi nổi tiếng. 30. A guided tour, Một tour du lịch có hướng dẫn, meaning an organized group shown around a place of interest by an expert. một nhóm du lịch có tổ chức và được hướng dẫn viên dẫn đi tham quan các thắng cảnh. Example, the company runs guided tours of Hanoi in English and Japanese. Công ty đó tổ chức các tour đi du lịch Hà Nội có hướng dẫn viên bằng tiếng Anh và tiếng Nhật. Ok, và chủ đề du lịch của chúng ta kết thúc ở đây. Bye.